Giữa vùng đất Tân Phú, Đồng Nai, cầu Tà Lài hiện lên như một nét chấm phá bình yên giữa thiên nhiên xanh mát. Bắc qua dòng sông hiền hòa, cây cầu không chỉ kết nối đôi bờ mà còn nối liền những nhịp sống của người dân nơi đây. Từng cơn gió nhẹ mang theo hơi thở của thiên nhiên, tạo nên cảm giác thư thái và yên bình khó tìm thấy giữa nhịp sống hiện đại. Hai bên cầu, những lá cờ đỏ tung bay trong gió như tô điểm thêm vẻ đẹp giản dị nhưng đầy sức sống của vùng quê Đồng Nai. Cầu Tà Lài không chỉ là một công trình giao thông mà còn là điểm dừng chân để cảm nhận vẻ đẹp mộc mạc, gần gũi của đất và đồng bào Tà Lài, Tân Phú. Nếu quý vị có dịp đến Tân Phú, hãy một lần ghé thăm cầu Tà Lài để cảm nhận vẻ đẹp dung dị mà đầy cuốn hút của cây cầu và vùng đất này nhé.